Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với cái series sửa chữa. Và ngày nay thì mình sẽ giới thiệu cho anh em một trong những cái lỗi mà chúng ta rất là gặp đối với những cái tủ gỗ, tủ bếp như này. Có lẽ 10 nhà thì chắc cũng phải đến 7-8 nhà bị. Còn đến nhà thứ 10 thì chắc là hỏng cho họ thay mới. Cái này thì đây, cái cánh không hỏng nó sẽ như này. Nó sẽ có một cái van bản lề đây, cái piston đây, mở ra được vào này. Nó có piston hơi thì khi mà chúng ta đóng vào thì nó sẽ rất là nhẹ. Đây, như cái này, piston trợ lực đó. Thì lỗi cũng chỉ liên quan đến hai phần thôi, là cái phần bản lề này, phần lỗi ben hơi hay piston này. Đây có một cái cánh đang hỏng này. Hôm nay chúng ta cùng thử xử lý cái này xem như nào nhé. Rồi, cái cánh mà bị lỗi ở sát bên góc trái, hai tấm này sẽ như nhau. Đó, mình mở này cho nó sáng này. Đây, bây giờ thì không đóng không mở, chết đứa đường. Mình khảo sát trước xem là đây, con này thì piston của nó thì vẫn ngon nhé, ben hơi vẫn chạy này, nhưng bản lề thì bung rồi. Bản lề bung hẳn đây này. Đó, con này thì nó chỉ có một ben hơi thôi. Cái này chắc là họ thiết kế họ cũng giảm bớt chi phí, chỉ lắp một ben hơi. Đây chỉ một ben thôi. Thực ra cái cửa này nó không chịu lực nhiều, một ben chắc là vẫn tải được. Rồi, kia nhìn thấy lỗi rồi, bung bản lề. Này, cái này giờ sửa chúng ta sẽ phải nhổ cả đây ra nhé, nhổ cái này hết ra, bắt lại. Đây, bây giờ thì không làm gì rồi, sứt cả tường này. Rồi, dụng cụ để sửa cái món này thì bắt buộc chúng ta cần phải có tô vít nha. Anh em là sang xịn mịn hơn thì chúng ta có mấy khoan cầm tay, loại khoan hỗ trợ bắt vít, súng bắt vít ấy. Đây, con này cũng rẻ thôi, có tầm 150. Cái này nếu mà tháo cái này thì nó sẽ đỡ hơn rất là nhiều so với tô vít này. Tô vít này các bạn bắt sẽ rất là mỏi, nhưng mà cái khoan pin này thì nó tháo nó sẽ trợ lực hơn rất là nhiều. Rồi, cái này thì lỗi bản lề chúng ta sẽ tháo ben hơi trước nhé. Anh em rút này ra. Đây, nó có cái này tháo ben hơi. Đấy. Đấy. Đấy, là mình rút được cái ben hơi ra này. Rồi, ở cái phần này thì nó sẽ không còn ben hơi nữa. Thì chúng ta sẽ tháo cái phần bản lề ra. Đó. Rồi, vì tiếp theo mình sẽ tháo cái bản lề này nhá. Cái bản lề này, tháo bản lề này. Đây, bản lề này chúng ta sẽ tháo ốc như kim đồng hồ. Nó có 4 con này. Đây, tôi tháo được cái bản lề gắn này. Bên này họ bóc cũng có 3 con này. Đúng như cái này chúng ta phải bắt 4 con nhé. Cậu làm ẩu. Đây thì bạn sẽ gắn ở cái phần này. Đấy, nó sẽ có hai cái cái lỗ này là hai cái răng này. Đó. Còn cái đầu móc này sẽ móc vào hai cái này. Đấy, mình chỉ làm mẫu một lần nữa. Đấy, nó sẽ như này. Các bạn nhìn mẫu cái bản cũ này. Đó. Để mình ra cả vườn này. Đó.
làm gì nó cắt chặt là được nhé. Cái không chặt thì nó sẽ bung như đấy. Đây. Còn lay nó không dày, nó không thoát ra được. Tại vì nó sẽ có cái móc này, nó sẽ móc bọc phần lên này. Xin mời anh em xem này. Đó. Móc quặp vào đây. Còn 2G thì nó sẽ ăn vào cái tâm giữa này. Cần mình phải tháo hẳn này ra cho anh em xem nhé. Mình tháo tung luôn cả cái phần bàn lề ra rồi để cho mình mặt cho mọi người dễ hiểu nhất. Rồi nhá, đây chính là cái phần mà bên gãy này. Mình cho các anh em thấy cái sự khác nhau của cái bên gãy này. Cái này thì nó sẽ có cái G quặp vào đây. Hai cái này. Đây. Nó sẽ có hai cái này. Cái đầu này nó sẽ quặp vào như này. Hai cái cựa này nó sẽ quặp vào cái chỗ này. Ở đây nó sẽ có cái G để giữ qua hai khe này. Sẽ rất nhiều người bảo lắp sau nó không chắc chắn, tại vì nếu đúng nguyên bản của nó cái đây thì nó sẽ có thêm một cái G hàn cứng ở đây này, nó sẽ quặp vào cái đầu để giữ. Đó. Nhưng mà cái này của nó người ta là gãy rồi. Bây giờ nó chỉ rơi ra cái phần lò xo. Thì liệu có lắp được không? Chắc chắn là lắp được nha anh em. Đây, tại vì phần chuyển động nó không phải phần này, nó là cái phần này. Cái phần này theo mình thì chúng ta sẽ buộc một cái phần dây ở đây, dây thép ở đây, các bạn giữ chặt được cái phần này. Đó. Rồi, cái phần này chắc mình sẽ dùng dây thép, dây thép mỏng này, chúng ta để cố định vào nhé. Cố gắng được 2 vòng. Đấy, chỉ cần gia cố bằng cái dây sắt này thôi. Giờ mình sẽ khoan vào. Như vậy thì mình cũng sửa xong rồi. Đây.